Chào mừng tất cả các em đã quay trở lại với Lisa Channel. Và các em có nhớ quyển sách này không nhỉ? Và bây giờ chúng ta sẽ cùng xem lại một lần nữa. Sau đó thì chị sẽ bắt đầu hướng dẫn cho các em cách làm quyển sách này nhé. Đầu tiên các em sẽ in những cái trang này ra trước cho chị nha. Hoặc là các em có thể bấm dừng video để vẽ theo giống như của chị cũng được nè. Tiếp theo các em sẽ sử dụng kéo để cắt tất cả ra nha. Chúng ta sẽ dùng kéo để cắt theo khung nè, đối với những trang này nè. Và các em cũng sẽ cắt tương tự giống như vừa rồi đối với những trang chị đang cầm trên tay giống như vậy nha. Và trên bộ quần áo thì quần áo và mái tóc chúng ta sẽ cắt theo những đường viền xung quanh những bộ quần áo này nhé. Riêng bộ này chúng ta sẽ cắt cả khoảng trắng ở bên trong luôn nha. Và đây là tất cả sau khi chị đã cắt xong rồi nè. Bây giờ chị sẽ tiến hành ghép những cái tờ này lại với nhau nha. Các em hãy lựa những cái tờ giống như của chị nhé. Và sau đó chúng ta sẽ sử dụng hồ để dán hai mặt này lại với nhau. Hai tờ còn lại chúng ta cũng sẽ làm y như vậy nhé. Và các em sẽ sử dụng băng keo trong để dán giữa hai trang này lại với nhau. Rồi bây giờ chị sẽ bắt đầu sắp xếp những cái đồ dùng còn lại, những bộ quần áo còn lại nhé. Chúng ta sẽ dán những cái bộ quần áo trước nha, bằng cách là sử dụng băng keo hai mặt ở mặt đằng sau của những bộ quần áo này nhé.
em thấy đó, chỉ mất vài phút thôi là chúng ta đã làm được một quyển sách mới cho mình rồi nè. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo nha. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký kênh nè, like và share để ủng hộ kênh nhé.